Xin chào tất cả anh em đã quay trở lại với tin tức sân cỏ vào tháng 8 năm 2023. Barcelona chính thức bắt đầu hành trình tại mùa giải mới bằng trận ra quân La Liga. Thế nhưng, trận đấu này nhanh chóng biến thành một cuộc chiến đúng nghĩa. Một cuộc chiến với tổng cộng 11 thẻ vàng và 2 thẻ đỏ. Ngay cả một Xavi điềm tĩnh cũng phải nổi giận, chỉ trích đối thủ và nhận một thẻ đỏ trực tiếp. Hầu hết người hâm mộ thậm chí đã phải tắt TV vì không thể chịu nổi. Các bình luận viên thì đồng loạt lên án, cho rằng lối đá của đối thủ đang hủy hoại bóng đá. Thế nhưng, giữa khung cảnh hỗn loạn đó, có một người đàn ông đứng bên đường pit với một nụ cười bí ẩn. Ông ta là Jose Bodan, vị huấn luyện viên bị ghét nhất làng bóng đá Tây Ban Nha. Là một người đi ngược lại mọi triết lý truyền thống, ông đã tạo ra một lối chơi độc nhất vô nhị. Một chiến thuật khiến cho trái bóng dường như trở nên vô hình, và thời gian trận đấu thì trôi đi với tốc độ chóng mặt. Các cầu thủ trên sân thì giống chiến binh hơn là cầu thủ bóng đá. Vậy, chuyện quái gì đã xảy ra với Getafe của Bodan? Và tại sao một huấn luyện viên lão làng như Jurgen Klopp lại phải thốt lên rằng ông chưa bao giờ thấy một lối đá như vậy? Chào mừng đến với địa ngục của Bodan. Thông thường, các trường phái bóng đá được chia làm hai loại, có tổ chức hoặc hỗn loạn. Hầu hết các huấn luyện viên đều nằm đâu đó trên lằn ranh này. Nhưng bóng đá cũng có y mặt tối gì của nó. Một lãnh địa mà phần lớn các huấn luyện viên sẽ không bao giờ bén mảng tới, nhưng Bodan lại ngự trị ở chính nơi đó. Nhìn qua, bạn có thể nghĩ phong cách của ông ta giống với những huấn luyện viên theo trường phái IH ám y khác. Nhưng không, sự thật là nguồn cảm hứng của ông lại đến từ huyền thoại Johan Cruyff. Để hiểu được điều này, trước tiên hãy nhìn vào sơ đồ chuyền bóng thông thường. Hàng thủ, hàng tiền vệ và hàng công sẽ giữ khoảng cách với nhau, phân bổ đều trên khắp mặt sân. Còn đây là sơ đồ chuyền bóng của Getafe dưới thời Bodan. Bạn có nhận thấy điều gì khác biệt không? Gần như là 5 cầu thủ ở tuyến sau và 5 cầu thủ ở tuyến trên, hoàn toàn không có sự kết nối ở khu vực trung tuyến. Hãy so sánh cách họ chuyền bóng. Trái bóng không luân chuyển tuần hoàn như trong một trận đấu bình thường, mà nó chỉ đi một chiều từ điểm A đến điểm B, một đi không trở lại. Vậy tại sao họ lại làm thế? Tại sao lại cố tình bỏ qua giai đoạn triển khai bóng ở giữa sân? Tất cả bắt nguồn từ một ý tưởng của Johan Cruyff. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng trong một căn phòng chật hẹp. Trước mặt là một cầu thủ tấn công đang có bóng. Nhiệm vụ của bạn là phòng ngự. Vì căn phòng quá nhỏ, cầu thủ tấn công gần như không có không gian để thoát đi, nên bạn sẽ rất dễ dàng đoạt lại bóng. Nhưng nếu đặt bối cảnh này ra ngoài một sân vận động rộng lớn, nơi có rất nhiều không gian, cầu thủ tấn công có thể dễ dàng dùng không gian đó để vượt qua bạn. Kết luận là, không gian càng hẹp, phòng ngự càng dễ. Bodan đã áp dụng triết lý này vào trận đấu. Bằng cách bố trí 5 cầu thủ pressing tầm cao và 5 cầu thủ chốt chặn ở tuyến sau, ông đã nén chặt không gian trên sân đến mức tối đa. Nhờ vậy, một khi họ mất bóng, vì các cầu thủ đứng rất gần nhau, không gian để đối thủ chuyền bóng là cực kỳ nhỏ, khiến họ rất khó để phản công. Điều này buộc đối thủ hoặc phải thử một đường chuyền dài đầy rủi ro, hoặc sẽ mất bóng ngay lập tức. Tuy nhiên, đặc điểm phòng ngự chính của Getafe được gọi là phòng ngự tầm trung. Khi nói đến phòng ngự, chúng ta thường nghĩ đến hai cách phổ biến, một là pressing tầm cao, đẩy toàn bộ đội hình lên phần sân đối phương, hai là lùi sâu phòng ngự ở phần sân nhà, giữ đối thủ dâng lên. Nhưng Getafe thì khác. Bất cứ khi nào xem họ thi đấu, bạn sẽ luôn thấy họ hoạt động chủ yếu ở khu vực giữa sân. Họ dành rất nhiều thời gian và công sức ở đây. Tại sao lại như vậy? Nếu lùi sâu phòng ngự, bạn sẽ cho tiền vệ đối phương có thời gian và không gian để xử lý bóng, giúp họ tung ra những đường chuyền sáng tạo đầy chết chóc. Còn nếu pressing tầm cao, bạn sẽ để lại một khoảng trống mênh mông phía sau lưng hàng thủ, tạo cơ hội cho tiền đạo đối phương bứt tốc phản công. Vì vậy, Getafe chọn phòng ngự ở khu vực giữa sân. Lối chơi này vừa nén chặt không gian ở trung tuyến, vừa giảm thiểu thời gian và không gian cho tiền đạo đối phương xâm nhập, đồng thời tạo điều kiện cho thủ môn kiểu y máy quét kè lao ra khỏi vòng cấm. Tuy nhiên, bạn có thể nghĩ rằng Getafe chỉ đơn giản là dựng xe bus ở khu vực này, nhưng thực tế không phải vậy. Dựng xe bus nghĩa là một đội lùi sâu phòng ngự và nhường toàn bộ quyền kiểm soát cho đối thủ. Nhưng đội bóng của Bodan không dựng xe bus để tồn tại, mà là để chiến đấu. Ông không để chiếc xe bus đó đổ một mình, mà ra lệnh cho các cầu thủ lao ra ngoài, chiến đấu như những chiến binh, tích cực tranh cướp bóng, thậm chí sử dụng những pha tắt bóng đầy hung hãn. Giờ hãy xem nó vận hành ra sao nhé. Họ không trực tiếp lao vào áp sát hàng hậu vệ đối phương. Thay vào đó, hàng tiền đạo thường lùi lại, giữ đối phương chuyền bóng vào khu vực trung tuyến. Và đây là lúc mọi thứ thú vị bắt đầu. Ngay khi bóng đến chân tiền vệ đối phương, các cầu thủ Getafe sẽ từ 4 phương 8 hướng ập vào vây ráp, pressing với cường độ cực cao, thậm chí không ngần ngại phạm lỗi. Bodan tin rằng, chỉ cần bóp nghẹt được tuyến giữa của đối thủ, bạn sẽ giết chết toàn bộ sự sáng tạo của họ. Hãy nhìn vào tình huống này trong trận đấu với Real Madrid. Vì quá sợ hãi trước vòng vây của Getafe, các tiền vệ của Real buộc phải dạt ra biên hoặc di chuyển lên cao hơn, và điều này làm suy giảm tiềm năng chiến thuật của họ. Khi đối thủ cố gắng tấn công từ biên, Getafe sẽ không giữ nguyên vị trí. Thay vào đó, họ sẽ dồn toàn bộ đội hình lệch về phía đó, tạo ra ưu thế quân số cục bộ, buộc đối thủ hoặc phải thử một đường chuyền dài rủi ro hơn, hoặc phải chuyền về.
Trong quá trình này, nếu bạn quan sát kỹ các cầu thủ chạy cánh của họ, trông có vẻ như một tiền vệ cánh lùi về hỗ trợ hậu vệ biên. Nhưng thực chất, Getafe có tới 4 hậu vệ biên. Một khi đối thủ cố gắng chồng biên, hai cầu thủ biên ở hai cánh sẽ hoán đổi vai trò cho nhau, theo sát từng pha chạy chỗ của đối phương. Vậy, dù chiến thuật pressing và vây ráp có vẻ hiệu quả, tại sao họ lại phải tắt bóng và phạm lỗi nhiều đến thế? Hãy xem lại đoạn video về một đội bóng phòng ngự tiêu cực. Dù đã lùi sâu để bịt kín các đường chuyền, đối thủ vẫn tìm ra không gian để dứt điểm và ghi bàn. Đó là bởi vì khi đối thủ kiểm soát bóng liên tục, họ sẽ ở trong một trạng thái luân chuyển bóng mượt mà. Thời gian càng lâu, họ càng có khả năng tìm ra giải pháp để xuyên thủng hàng phòng ngự. Tuy nhiên, bằng cách liên tục tắt bóng và phạm lỗi, Getafe đã phá vỡ hoàn toàn nhịp điệu chơi bóng của đối thủ. Họ buộc đối phương phải liên tục tổ chức lại các đợt tấn công từ đầu. Điều này cho phép Getafe có thời gian để tái bố trí lại hàng phòng ngự, chuẩn bị sẵn sàng cho đợt tấn công tiếp theo. Vì vậy, bản chất trong chiến thuật của Bodan là tước đoạt cả thời gian và không gian của đối thủ, khiến họ chơi bóng trong sự khó chịu và ức chế tột độ. Thử tưởng tượng bạn là đối thủ của Getafe, cứ mỗi 3 phút lại phải tổ chức lại tấn công gần 20 lần. Nhưng đó chưa phải là lý do duy nhất khiến họ bị ghét. Một lý do khác là lối chơi này cực kỳ dễ gây chấn thương cho cầu thủ tấn công. Xét về mặt thống kê, Getafe là đội có số thẻ vàng cao thứ 2 ở Tây Ban Nha và trên toàn châu Âu. Gần đây, họ thậm chí còn nhận tới 3 thẻ đỏ chỉ trong 4 trận. Những tấm thẻ đỏ này có thể dễ dàng khiến cầu thủ đối phương phải nghỉ thi đấu hàng tuần. Điển hình như Camavinga của Real Madrid đã dính chấn thương sau pha vào bóng của Luis Milla bên phía Getafe và phải nghỉ hết mùa giải. Điều này khiến nhiều đội bóng trở nên vô cùng e dè mỗi khi phải đối đầu với Getafe. Nói về nỗi sợ, không chỉ đối thủ sợ, mà ngay cả cầu thủ của ông cũng sợ Bodan. Một cựu cầu thủ đã mô tả lại khung cảnh trong phòng thay đồ dưới thời Bodan, khi đội bóng không chơi theo đúng kế hoạch của ông, đầu tiên ông sẽ gọi các hậu vệ ra và đập nát chiếc tivi. Tiếp theo là các tiền vệ và đập vỡ bóng đèn. Cuối cùng là các tiền đạo và phá nát cái ghế sofa. Bodan là một huấn luyện viên cực kỳ coi trọng kỷ luật chiến thuật, yêu cầu các cầu thủ phải tuân thủ tuyệt đối hệ thống của ông, không được có một chút sai lệch nào. Nếu có cầu thủ nào dám thách thức quyền uy, ông sẽ ngay lập tức tống anh ta ra khỏi đội. Nhưng liệu những chiến thuật này của Bodan có thực sự hiệu quả? Cách đơn giản nhất để đánh giá là nhìn vào số lần sút bóng mà họ cho phép đối thủ thực hiện. Theo thống kê, Getafe là đội bóng tốt thứ 2 ở châu Âu về chỉ số này. Đội duy nhất xếp trên họ chính là Manchester City của Pep Guardiola. Hơn nữa, nhìn vào thành tích tổng thể của họ mùa này, Getafe rất hiếm khi để đối thủ ghi quá 2 bàn và đã gây ra vô vàn khó khăn cho các ông lớn như Barcelona hay Real Madrid, khiến họ không thể phát huy được sức mạnh tấn công của mình. Tuy nhiên, dù phòng ngự xuất sắc, Getafe gần như mùa nào cũng ngụp lặn ở khu vực đua trụ hạng. Tại sao lại như vậy? Hãy nhớ lại tình huống ở đầu video. Sau khi giành được bóng, họ lại không biết làm thế nào để tổ chức một pha tấn công hiệu quả. Thậm chí trong một nỗ lực tạt bóng, họ lại là một cầu thủ đối phương khác chấn thương. Nhìn vào đội hình của họ, gần như mọi cầu thủ đều có thể hình lực lưỡng, rất phù hợp cho việc phòng ngự ở khu vực giữa sân. Ngay cả các cầu thủ tấn công cũng thường xuyên đối mặt với nguy cơ treo giò vì thẻ vàng. Do đó, dù là đội để thủng lưới ít nhất nhì La Liga, họ cũng là đội ghi bàn ít nhất nhì giải đấu. Cuối cùng, khi chúng ta lùi lại một bước để nhìn vào toàn bộ chiến thuật của Bodan tại Getafe, có lẽ lối chơi của họ trông rất xấu xí, thậm chí nguy hiểm. Nhưng không thể phủ nhận, ông đã đóng một vai trò tối quan trọng trong việc giúp Getafe trụ hạng. Bởi vì không phải đội bóng nào cũng đủ khả năng chi trả những khoản lương khổng lồ cho các siêu sao hàng đầu. Một số đội buộc phải tập trung vào kết quả, thay vì trình diễn thứ bóng đá đẹp mắt để làm hài lòng khán giả. Và Bodan đã xây dựng được một hệ thống chiến thuật mà bất kỳ cầu thủ nào cũng có thể hòa nhập và giúp đội bóng đạt được mục tiêu trụ hạng.